chân trời. Xa lung linh sáng tươi hình bóng anh trong tim em đó. Ta trao nhau tiếng yêu nguyện mãi yêu mỗi anh trong đời. Xa xăm trong giấc mơ người dấu yêu có mơ. Trọn đời chẳng bao giờ lìa xa nhau dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua êm đềm và tiếng cười sẽ theo ta từng ngày. Mai đây khi nắng lên ta nắm tay bước trên đường dài, đưa nhau qua khó khăn đời sẽ như đôi ta mơ ước. Nhân gian luôn đổi thay từng chúng ta biết bao diệu kỳ. Trong ánh dương dìu dắt nhau đến nơi hằng mơ. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời chẳng bao giờ lìa xa nhau dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua êm đềm và tiếng cười sẽ theo ta từng ngày. Đêm nay con đưa chiếc bóng mà em hình ngắm sao trời. Anh ngước lên trời cao, anh ngước mong làm sao. Em như một vì sao sáng tỏa sáng có tâm hồn anh. Tình yêu được ta bằng mãi xanh như là trong mưa sao. Không bao giờ để xa nhau, đây là ngày trôi qua. Và tình cờ vẫn mãi thôi ta, giống mấy sao dù thế nào. Tình yêu mãi mãi lên lâu, vì em mãi là một vì sao chiếu sáng trong tôi. Kính thưa các cô bà và ông cô bác, nhưng mà các anh em cô ngoại và hai bên gia đình, thì hôm nay trước tiên thì chúng tôi thì có lời chào trân trọng toàn thể nhà trai đến gia đình nhà gái, và xin kính chúc các ông bà cô bác bên nhà gái có một sức khỏe dồi dào, làm ăn phát đạt và hạnh phúc. Cảm ơn tình cảm nhà trai. Hôm nay cũng là ngày tổ chức của hai cháu, coi được qua sự thành lập của hai gia đình. Thì coi là các cháu đã được thành ngày hôm nay ngày tốt đẹp nhất. Đây tiết kiệm đây là xã tôi này, đây là bác mẹ tôi, còn tôi là bác của chú Lục, là anh trai của chú Lục. Còn đây thì là cô, đây là bà bá, bác Lê. Đây là trong qua quá trình tìm hiểu của hai gia đình, hôm nay được sự đồng ý của hai gia đình, tôi thay mặt cho bên họ gái từ có lời cảm ơn. Mưa gió không quản ngại đường xa xa xôi. Đấy, chúng tôi có thể nhiệt tình được, đúng là hoàn thành đến tham gia chúng tôi hôm nay là vui nhất. Thôi là kết thúc của các cháu, và hôm nay thì chúng ta vui vẻ.
anh khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, chỉ cho em vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Cho một niềm tin, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui. Anh là vui của con.
Bao niềm mong.
phố xin được gửi tới toàn thể quý vị khách quý lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Lời kính thưa toàn thể quý vị, sau một thời gian dài tìm hiểu và yêu nhau, hai bạn trẻ Thu Huyền và Hoàng Minh đã cảm nhận rằng mỗi người chính là một nửa của nhau. Từ sự ví của hai bên gia đình cũng như của chính quyền địa phương đã là thế hệ phúc trẻ trẻ chúng ta trong giờ trưa ngày nay. Vâng, và không để quý vị phải chờ đợi lâu nữa, xin mời toàn thể quý vị chúng ta hướng mắt về phía trung tâm của khán phòng và mời một tràng pháo tay thân nồng nhiệt để cùng chờ đón tên tân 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 nhân Thu Huyền và Hoàng Minh. Xin mời hai bạn trẻ chúng ta đang sớm bước bên nhau trên con đường tình yêu, trong những buổi trang phục đẹp nhất và lớn lớn nhất, chúng ta hãy cùng cầu chúc cho họ tràn đầy hạnh phúc bên nhau trọn đời. Vừa kính thưa toàn thể quý vị khách quý, trên sân khấu của chúng tôi tất cả những sinh viên và hai nhân vật chính trong ngày hôm nay đó chính là cô dâu Thu Huyền và chú rể Hoàng Minh. Xin phép được ra mắt tới toàn thể quý vị. Vừa kính thưa toàn thể quý vị khách quý, để có được những giây phút hạnh phúc trong ngày hôm nay, chúng ta có thể nào kinh nghiệm công viên dinh dưỡng của các bậc sinh thành. Và ngay sau đây, quang phố xin chào kính mời các bậc sinh thành của cô dâu Thu Huyền và chú rể Hoàng Minh. Xin chào kính mời các ông bà cùng bước lên sân khấu để chung vui với các bạn trong ngày hôm nay. Xin chào kính mời. Trên sân khấu của chúng tôi lúc này, bên cạnh sự hiện diện và hai nhân vật chính trong ngày hôm nay đó chính là cô dâu Thu Huyền và chú rể Hoàng Minh. Ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu mẹ của cô dâu Thu Huyền là bà Hoàng Hồng Sơn. Xin phép được ra mắt tiếp toàn thể quý vị. Ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu bố mẹ của chú rể Hoàng Minh là ông Hoàng Minh Tâm và bà Phạm Thị Xuân Hương, cũng xin phép được ra mắt tiếp toàn thể quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý, hôm nay đây trên mảnh đất và đi yêu dấu, một cặp xe tải gãy đạn đã lên vợ thầy chồng. Đúng là con đã đợi mấy tháng chờ, anh mong em đón về giờ ở đây, hứa hôn trên mảnh đất này và quản lý cô ngày sẽ chẳng ngày ít xuyên kính quý vị. Và ngay sau đây con phố xin được trân trọng tuyên bố đại lễ vô quy của quân dân Thu Huyền và chú rể Hoàng Minh. Xin phép được bắt đầu. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý, để đáp lại tình cảm của toàn thể quý vị khách quý đã không quản ngại từ xa xôi, bước trước thời gian bạn gặp của mình để tới chung vui và giới thiệu thành hôn của hai bạn trẻ Thu Huyền và Hoàng Minh. Ban tổ chức chúng tôi cũng xin trân trọng giới thiệu bác Định là bác của cô dâu Thu Huyền. Xin trân trọng kính mời bác bước lên sân khấu sẽ đại diện cho hai bên gia đình và đưa lời chia chương trình đến toàn thể quý vị khách quý được mặt trong ngày hôm nay. Kính thưa các anh chị, thưa các anh em thân ái và chân tình của gia đình, hôm nay ngày thành hôn của hai cháu Hiền Minh, thế thì gia đình nhà trai ở trên Hà Nội, trời bão bão Quảng Ninh là rất băn khoăn, nhưng mà quyết tâm để hoàn thành nhiệm vụ trong hai cháu, được sự nhất trí của hai cháu, được sự đồng ý của hai gia đình và được sự chứng thực của địa phương về mặt pháp luật. Hôm nay nhà gái đã tổ chức cho hai cháu thành hôn. Thay mặt gia đình nhà gái, tôi là bác và sẽ cảm ơn tất cả các anh, các chị, các bác và bà con thân thiện đến mừng bầu cơm và thân mật gia đình. Khi các cháu đã đồng ý lấy nhau thì gia đình bố mẹ thì chỉ biết nhắn một vài điều. Một, chúc cho chồng vợ kết chầu cao. Hai, chúc cho đôi lứa hạnh phúc ngọt ngào. Ba, bên tình bên hiếu luôn mang lại. Bốn, tròn đạo lâu hiền rể phải trao. Xin chân thành cảm ơn.
Dạ vâng, xin trân trọng cảm ơn những lời phát biểu rất tình cảm ý nghĩa của Bắc Linh là bác của Trung Niên đã đại diện cho hai Bắc Linh gửi đến toàn thể những khách quý đã có mặt trong ngày hôm nay, vừa kính thưa toàn thể những khách quý. Và ngay sau đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng quay trở lại sân khấu chứng kiến những giây phút thăng hoa nhất và thứ nhất trong đại lễ hội vi của cô dâu Thu Hiền và chú rể Hoàng Minh. Vừa kính thưa toàn thể những khách quý, anh trao những cưới như trao cả đời anh, khoảng trời có biết xanh là tình yêu vô tận, cặp diễn cưới tưởng chừng như vô tri vô giác, nhưng không hôm nay nữa phát triển mình xứng lại câu cảm tình yêu và cả thế giới tất cả cho đời trẻ Thu Hiền và Hoàng Minh của chúng ta trong giờ trưa ngày hôm nay. Và ngay sau đây xin mời hai vợ chồng chúng ta cùng tiến về trước một bước. Và ngay sau đây xin mời cô dâu Thu Hiền và chú rể Hoàng Minh chúng ta cùng dạo bước về phía thất ly chung tay quy kết được dùng phanh và giúp chị đầy những hồi phúc. Xin mời thưa quý thưa cộng đồng anh em, sợ chị Hồng anh xem mà vẫn biết sẽ làm sao cho quấn quýt bên nhau để chồng mình với hương câu có chồng quay lại bên nhau màu hồng. Từng ngày Thu Hiền và Hoàng Minh đã gây vợ thành chồng, trăm năm hạnh phúc trọn đời thủy chung. Mời kính thưa toàn thể quý vị khách quý, thông điệp mà Hoàng đã tỏa vô hàng phòng thể hiện cho tình yêu bất tử của hai bạn trẻ Thu Hiền và Hoàng Minh, tình yêu ấy quý sẽ chảy mãi chảy dài theo thời gian. Vừa kính thưa toàn thể quý vị khách quý, các cụ từ cả đời đã có câu: con cha thì như núi Thái Sơn, biết mẹ như nước, về mẹ biển Đông. Trước là có mẹ có cha, sau mới có ta có mình. Xây đời con thật là cao và con cha đến mẹ cũng còn cao hơn. Và ngày sau đây xin mời cô dâu Thu Hiền và chú rể Hoàng Minh chúng ta cùng cái ly rượu của mình lên để dâng nước bằng sinh thành. Xin mời. Rượu hồng đào chưa đã say, như vậy thì đến phút quy của hai trẻ Thu Hiền và Hoàng Minh của chúng ta phải có vẻ rượu còn say rượu hồng đào, đó chính là ly rượu thả bôi. Và ngay sau đây xin mời cô dâu Thu Hiền và chị Hoàng Minh chúng ta sẽ cùng quay mặt vào nhau, chúng ta sẽ cùng đan tay nhau, chúng ta sẽ cùng đan tay nhau để cùng uống rượu thả bôi. Xin mời các bác hai bên gia đình chúng ta cùng ký lên thẻ hồng cung ạ để đứng đi ạ. Xin mời toàn thể quý vị khách quý chúng ta bên dưới ạ, chúng ta dắt lời những ly rượu của mình không ạ. Và phần xin phép được đàn tuyệt đối từ cô dâu Thu Hiền chú rể Hoàng Minh đến toàn thể quý vị. Và phần xin to 3, 2, 1 và chúng ta sẽ cùng hồ chúc mừng hạnh phúc Thu Hiền Hoàng Minh được không ạ? Quý vị đã sẵn sàng chưa? Và phần xin phép được bắt đầu ạ. 3, 2, 1 chúc mừng hạnh phúc Thu Hiền Hoàng Minh. Khi chúng tôi tình cưới thức ký, xin gửi lời chúc cho năm hạnh phúc từ hai bạn. Chúc cho tình cảm hai bên gia đình thông gia tăng thiết bền lâu. Và chúc cho toàn thể quý vị khách quý đã có mặt trong ngày hôm nay mong lại thật là hoa biêu, gia đình hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Và ngay sau đây xin mời cô dâu Thu Hiền, chú rể Hoàng Minh cùng đại diện của hai bên gia đình chúng ta sẽ đi xuống từ bậc tiền để cảm ơn tình cảm của toàn thể quý vị khách quý đã có mặt trong ngày hôm nay. Xin mời. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba mẹ có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta
cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Du ta du càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta du càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xu rồi đó. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương cũng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình.
tôi đi thay họ. Nay được là tôi là bác của Trọng Vinh. Hôm nay là được chọn giờ ngày đẹp tháng tốt rồi. Thì bây giờ đến ngày giờ đón dâu thì nhà trai con tôi giàu để nhà gái lễ, nhà gái làm lễ xong rồi xin cháu Hiền về nhà trai cho nó kịp giờ. Cô bốn cô ấy này từ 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 rồi nhá. Tôi giàu. Okay. Chẳng bao giờ đó nghĩa lớn ta là quyền ý mình vào đường xưa mà vẫn vui tươi trăm năm với nghĩa vợ tình chồng. Anh đã đem mặn nồng phủ lên đời tia nắng ấm đã chiếu vào trong mắt em làm thơm từ từ thì môi nhân tình đời cần gì phải đau chẳng bao giờ đó nghĩa lớn. Nguyên ý ước tùy sống đơn sơ mà vẫn vui tươi trăm năm với nghĩa vợ tình chồng. Trăm năm với nghĩa vợ tình chồng.